Chào toàn thể các bác dân chơi âm thanh nha. Em lên hôm nay em lên cho các bác một bản test về đôi loa JBL Control 1 Bluetooth nhé. Với thiết kế bát màu trắng này, một tép bên trên nhá, một lỗ thông hơi này. Đây, e căng của nó đấy ạ. Con chơi một Bluetooth nhé. Con này số thứ tự là số 2 ạ. Có giá là 2 triệu 500k nhé. Số 2. JBL con chơi một Bluetooth này. Số series này 06080835 ạ. Chiều cao là 23 nhé các bác nhé. Chiều ngang là 14,5 này. Chiều sâu là 14. Rồi, em vào bản test cho các bác nghe thử đây. Không phải mơ biến dịu em và gió cuốn tình ngọt ngào như ánh nắng, giờ chỉ còn là kỷ niệm thôi. Cát dài hoang vắng chỉ mình em, vẫn từng con sóng xa ngút ngàn, giờ chỉ mình em nơi đây đợi chờ từng con sóng đen, chờ một ngày trôi muôn phiên đi. Sao con anh đi về đâu xa rất xa, nhớ mãi câu yêu ngày xưa khi bắt đầu. Tiếng trái tim em dồn lên những khát khao của tình yêu, biết níu tay anh ở đâu. Cứ thế xong đưa tình ta xa dài hoang vắng chỉ mình em, vẫn từng con sóng xa ngút ngàn, giờ chỉ mình em nơi đây đợi chờ từng con sóng đen, chờ một ngày trôi muôn phiên đi. Gió cuốn anh đi về đâu xa rất xa, nhớ mãi câu yêu ngày xưa khi bắt trái tim em dồn lên những khát khao của tình yêu, bên níu tay anh ở đâu. Cứ thế gió đưa tình tan xa mãi xa, nhắm mắt những kỷ niệm xưa đã úa màu, vẫn nhớ nhau khi chiều mưa ấm áp chiếc hôn nồng say, cứ ngỡ mãi dừng. Hãy
vùng trời mơ ước của mình yêu. Như ngàn con sóng trôi êm đềm, biển dịu êm và gió cuốn, tình ngọt ngào như ánh nắng, giờ chỉ còn là kỷ niệm thôi. Em về chôn cũ đi tìm anh, đâu nụ hôn ấm như hôm nào. Biển vẫn dì dào sóng vỗ, lòng vẫn ngập tràn ước muốn, giờ chỉ thời gian vỗ về em. JBL con trôn 1 và lút nhé anh các bác nhé. Số thứ tự là số 2, có giá là 2.500.000. Bác nào mua hàng thì liên hệ em Thảo 0822 28 1999. Em xin cảm ơn ạ.